Có một món rất rẻ trong bếp, nhưng nếu dùng đúng cách thì rau trong thùng xốp, cây ớt trong chậu, mấy bụi hoa trước hiên đều được hưởng lợi. Nghe thì đơn giản, nhưng không phải ai làm cũng thành công. Có người làm xong, cây xanh mướt, đất mềm hơn. Có người vừa mở nắp ra đã nhăn mặt vì mùi, rồi tưới xuống cây lại vàng lá. Hôm nay, cô ba sẽ lấy đúng một chén đậu nành để làm thử cho các bác xem. Quan trọng nhất không nằm ở chuyện đậu mắc hay rẻ, mà nằm ở vài bước nhỏ trước khi đem dùng cho cây. Đậu nành, hay nhiều nơi gọi là đậu tương, là thứ rất dễ mua. Một túi nhỏ mua về có thể nấu ăn, nấu sữa, nhưng nếu chừa ra một chén để chăm cây thì lợi lắm các bác. Nhất là nhà nào trồng rau trong chậu, trong thùng xốp. Sau vài lứa đất bắt đầu chai lại, cây lên chậm, lá không còn xanh như lúc đầu. Cái hay của đậu nành là trong hạt có nhiều chất đạm và chất hữu cơ. Khi mình xử lý cho mềm, rồi để nó phân rã đúng cách, rau ăn lá có thêm sức bật đọt, cây ớt cây cà giữ lá tốt hơn, mấy chậu hoa trước hiên cũng nhìn mướt hơn. Nhưng món này không phải cứ ngâm đại rồi đem tưới là xong. Làm ẩu thì hôi, sinh khí mạnh, tưới đặc quá còn làm xót rễ. Cho nên các bác làm theo từng bước, đừng nóng ruột. Đầu tiên, mình lấy khoảng một chén đậu nành khô, không cần loại mắc tiền, chỉ cần hạt còn nguyên, không mốc, không sâu mọt, ngửi không có mùi lạ là được. Đậu đem rửa sạch rồi ngâm nước. Nếu dùng nước thường, các bác ngâm qua một đêm cho hạt nở đều. Nếu muốn nhanh hơn thì dùng nước ấm, ngâm khoảng 6 tiếng. Sau khi ngâm, hạt đậu sẽ căng lên, mềm hơn. Nhìn một chén nhỏ mà nở ra khá nhiều. Ngâm xong thì cho đậu vào nồi, đổ nước ngập rồi nấu cho thật mềm. Nhà có nồi áp suất thì chừng 20 đến 30 phút là được. Không có nồi áp suất thì nấu lâu hơn, miễn sao lấy muỗng ấn nhẹ là hạt bở ra. Đậu càng mềm thì sau này càng dễ phân rã, mùi cũng đỡ gắt hơn. Nước luộc đậu cũng giữ lại, vì trong lúc nấu đã có một phần chất trong đậu tan ra nước rồi. Khi đậu đã mềm, mình để nguội tự nhiên, đừng đổ lúc còn nóng vào chai nhựa. Chai dễ bị mềm, bị móp. Chuẩn bị một chai nhựa sạch, loại chai nước suối hoặc chai nước ngọt đều được, nhưng nên chọn chai hơi dày cho chắc. Cho cả phần đậu và nước luộc vào chai, rồi châm thêm nước sạch. Tới đây có một chỗ rất quan trọng, không đổ đầy chai. Các bác phải chừa một khoảng trống phía trên để khi lên men, hơi còn có chỗ giãn ra. Nhiều người thất bại vì tiếc cái khoảng trống đó, thấy chai còn dư thì rót đầy. Vài ngày sau, chai phồng cứng, mở ra xì mạnh, mùi bay lên là hết muốn làm lần sau. Mình đậy nắp lại, đặt chai ở chỗ ấm, có nắng nhẹ buổi sáng thì tốt. Đừng phơi dưới nắng gắt cả ngày, nhất là mùa hè, vì trong chai sinh khí rất nhanh. Vào mùa nóng, khoảng 2 tuần là chai đậu bắt đầu lên men rõ. Các bác sẽ thấy hạt đậu nổi lên, trong chai có bọt khí li ti, nước đục hơn và có mùi lên men. Trong thời gian này, việc phải nhớ là xả khí. Mỗi ngày vặn hé nắp cho hơi thoát ra, nghe tiếng xì nhẹ rồi đóng lại. Nếu trời quá nóng, chai phồng nhanh thì vài tiếng kiểm tra một lần. Chỉ cần hé nắp, không cần mở bung ra, vừa tránh trào, vừa tránh mùi bay mạnh. Khi thấy quá trình lên men ổn rồi, các bác đem chai cất vào chỗ râm mát để dùng dần. Nhưng nhớ kỹ, nước này không được tưới nguyên chất. Đậu nành sau khi ủ rất giàu dinh dưỡng, đổ thẳng vào gốc thì cây dễ bị xót rễ. Nhất là rau non, cây mới sang chậu hoặc chậu nhỏ ít đất. Cách dễ nhớ là lấy khoảng 30ml nước đậu đã ủ, pha với khoảng 1,5 lít nước sạch, tức là pha loãng chừng 50 lần. Khuấy đều rồi tưới quanh mép chậu, đừng đổ dồn sát gốc. Mỗi tháng dùng một lần là vừa. Cây đang yếu thì pha loãng hơn một chút cho an toàn. Với rau ăn lá, các bác nên tưới khi cây đã có lá thật, rễ đã bám đất. Với ớt, cà chua, hoa hồng, cây cảnh trong chậu, tưới lúc đất còn hơi ẩm
sẽ tốt hơn tưới khi đất khô rang. Sau vài lần dùng, các bác sẽ thấy lá lên đậm hơn, đọt non ra đều hơn. Đất trong thùng xốp cũng bớt chai cứng. Phần nước mình pha tưới, còn phần bã đậu trong chai cũng đừng bỏ. Bã này vẫn còn nhiều chất hữu cơ, các bác có thể vớt ra, đem chôn quanh gốc cây để nó phân hủy chậm và nhả dinh dưỡng từ từ. Cách làm là đào một lỗ nhỏ cách gốc khoảng 10 đến 15 phân, cho một ít bã đậu vào rồi lấp đất lại. Với cây ớt, cây cà, cây hoa hoặc cây ăn trái trồng chậu, cách này rất hợp. Nhưng đừng tham cho nhiều quá, chậu nhỏ chỉ một muỗng là đủ. Thùng xốp lớn thì chia ra vài điểm quanh mép thùng, không dồn một cục sát gốc. Chôn xong, nhớ lấp đất kín để tránh mùi và tránh kiến, ruồi. Vậy là một chén đậu nành mình dùng được 2 đường, nước để tưới, bã để bón gốc, không phí chút nào. Bác nào muốn chai ủ êm hơn, mùi dễ chịu hơn thì có thể thêm một ít men vi sinh hoặc EM. Phần này không bắt buộc, không có thì mình vẫn làm bình thường. Có men thì quá trình phân rã thường đều hơn. Nhà có sẵn nước vo gạo, sữa chua không đường hoặc chút đường nâu thì cũng có thể tự ủ nước men riêng. Rồi mỗi lần làm phân nước, cho vào một muỗng nhỏ là được. Nhưng nếu thấy rắc rối, các bác bỏ qua phần này cũng không sao. Còn một điều nữa cũng hay lắm. Hạt đậu sống, chưa nấu, nếu còn tốt thì các bác có thể giữ lại một ít để gieo trồng. Vào mùa nắng ấm, đậu nành lên khá khỏe. Gieo hạt xuống đất tơi, phủ một lớp đất mỏng, giữ ẩm nhẹ. Vài ngày sau, hạt nứt mầm, cây con nhú lên. Khi lớn, cây tự phân nhánh, không cần làm giàn như bầu bí. Thời gian chờ khoảng 3 đến 4 tháng mới có trái non để hái, nhưng chăm không quá cực. Một cây nếu hợp đất, đủ nắng, có thể cho khá nhiều trái. Đậu còn xanh, đem luộc ăn rất bùi. Vậy nên, cùng một túi đậu nành mình có thể nấu ăn, làm nước dinh dưỡng cho vườn, rồi giữ lại ít hạt tốt để gieo thử. Một món nhỏ mà xoay ra được nhiều việc, rất hợp với nhà nào thích tiết kiệm và tự trồng, tự dùng. Tóm lại, đậu nành là món rẻ, nhưng nếu biết xử lý thì rất đáng để có trong góc làm vườn. Các bác chỉ cần nhớ mấy điểm chính. Đậu phải ngâm cho nở, nấu thật mềm, nước luộc giữ lại, cho vào chai phải chừa khoảng trống. Trong lúc ủ phải xả khí, và khi tưới thì luôn pha loãng chứ không dùng đặc. Làm đúng thì một bình nhỏ có thể dùng được nhiều tháng. Phần bã đem chôn xa gốc một chút để đất ăn dần, vậy là không bỏ phí gì hết. Bác nào đang có sẵn đậu nành trong nhà thì cứ thử trước một mẻ nhỏ. Làm xong, quan sát cây vài tuần, thấy cây hợp thì mình duy trì mỗi tháng một lần. Nếu các bác đã từng dùng đậu nành cho vườn rau rồi, hãy bình luận cho cô ba biết cây nào lên tốt nhất. Còn bác nào thích những mẹo làm vườn tiết kiệm, dễ làm ở nhà, nhớ đăng ký kênh để lần sau cô ba chia sẻ tiếp.